Cái đó là tùy vào cái túi của mình dày hay mỏng chị. Túi mà mình mà dày á thì mình giữ lâu hơn một tí. Dạ. Đây đều đúng gì. Tại vì cái túi mình là túi zip á, nó dày nên mình để hơi lâu một tí chị. Này về mình chỉnh lại cái độ. Đúng rồi, mình tùy vào mình canh cái nhiệt độ của mình đó chị. Mình thử mấy lần mình quen cái là mình quen cái nhiệt độ cái là sau này mình cứ chỉnh tới đó mình dập thôi. Này mình bảo hành 12 tháng chị, có vấn đề gì là em xuống xử lý chị.